Chào các bạn nhé. Hôm nay mình sẽ lên cái sơ đồ đường mic và đường loa của con Redmi Note 9T nhé. Đây mình sẽ zoom cho các bạn xem. Nó gồm các đường mà nó đã phân chia màu cho mình đây rồi. Các bạn sẽ lần theo những cái đường đi theo các màu này để chúng ta tiến hành đo nhé. Xem nó có chạm chập đâu nhé. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành đi từ đầu, đó là cái chân connect. Đây, chân connect vào cái đường, đây là những đường audio này, đường loa này. Đấy, và đây là những cái chân số 4, 6, 8, 10, 14, 16, 18. Thì các bạn sẽ đo nhé. Ờ, đo tổng trở diode ở đây. Thì mình sẽ lấy cái chân connect ra. Đó, đường chân connect đây. Đây là đường chân connect nhé. Thì các bạn đó. Đây, chân connect đây. Và các bạn tìm những cái mic này và đường audio này. Còn đó là 0.7, 0.6 này, 0.9 này. Đây là những cái đường audio và đường mic đây nhé. Thì các bạn đo, nếu mà chở diode mà nó khác cái này thì là bạn kiểm tra cái đường này. Thì để kiểm tra đường này thì ta lại phải chuyển qua cái sơ đồ đường đi của nó nhé. Đấy. Đây, đường speak này nó đi qua những cái đường này nhé. Đó. Đây là cái XC audio này. Con đi vào con chip MediaTek này. Đấy. Đây vào ổ, không đi vào đây. Các bạn nhìn rõ này. Thì nó đấy. Đây, tiếp mic này. Đấy, mic loa này. Đây tiếp giáp với mic này. Đây tiếp giáp với loa này các bạn nhé. Đấy, còn đây là mic nhé.
Các bạn nhớ cái chân này nhé, 4 6 8 10 14 16 18. Ok, mình sẽ dừng video tại đây nhé. Bạn nào mà muốn xem sơ đồ gì của con nào thì hãy bình luận dưới video, tương tác video để YouTube đề xuất video mình tốt hơn nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình.